guys, here is our Airbnb in Saigon, or Ho Chi Minh. There's a restroom. How beautiful! It was pretty cool because you have a stand-up shower and a toilet inside there, but I don't know how that's gonna work because your toilet gonna get wet. You know what I'm saying? All right. The lights on the outside. Cute little kitchen area. Loves. Little living room, dining room, living room. Check out this view, guys. Really, right now? Thank you, Jesus. Woo! The whole city. Down there. This is what caught our eye. No. Hey, what are you doing there? No, here. Jump, jump. Oosh, oosh, oosh. Come on now. Come on now. Oh, okay. Little slithery worm. This is our other bedroom with the bathroom. How cute is that? Loves. And this room actually has its own balcony area as well. I love this place. How cute is that? Loves. And it's conveniently located in the central area where the market is and everything. Princeton, where are you? Oh? What in the world? Okay, we gotta go. And there you are! Oh, there's extra pillows in there. Huh? Good morning, guys. We're at the Mekong River. Hi. So beautiful out here, guys. It's so refreshing. Say hi. Oh, there is. Không, hôm qua mới đi nước lớn. Có thể nhìn trên cái số ghe đó, bạn hỏi cái ghe thì nó có cái số, có hai cái chữ cái đầu tắt. Đó là tên tỉnh, như là chữ A ghe thì An Giang, rồi H ghe là Hậu Giang. Dạ. Mình nhìn vô ghe đó là mình có thể biết là cái ghe đó. Hủ tiếu, bún riêu, bánh lợn thôi. Uống cái gì kêu luôn giùm con. You want me to do the drill right now? Right now? Yeah, it's kind of hard, man. 5 kg cho 100.000 em thấy không? Trời ơi, hủ tiếu lớn quá.
Okay, let's try it. Tell her it's kind of hard because I have to be in a safe space Oh. spot in order to land. For okay. Phải đi mấy cái chỗ mà không có nhiều người á. Để cho dạ. Chấm 5 kg 100 nha. Đúng rồi. Hai cái tay người Giang nha. Ok. Bây giờ mình qua mình check bánh. Ew. Cô bán cho. Dạ. Cô này bán cho cô. 1.000 ký em. Được. Oh, look, that's how they dry it. That's what they make for the spring roll. What? Look, the banana one. Lý cũng có cái này về ăn á. Em đi nhiều quán mệt lắm. Yeah. Cái này về mình nấu với người này mình ăn đó. Oh, yeah. Give it to her. Ở đó cũng chen ở đó. Nhưng mà gì trời. Oh, here it is. Rồi mình nhìn thấy trên đây là chấm rõ tao. Wow, babe, look at that. Thèm tên. Gà bự dữ. Ê, gà bự. 100% cold top and boil water under. Yeah. Put water on it. Yeah. Just boil water under. Anh đi làm đi. Màu xanh là bạc cuốn ạ. Là nữa. Oh, shit. You run it about 30% of the rice fiber. Yeah. Let me get Dad. Come on, Princess. Come on. Use your hands to pick. Wow. Look at that. 4-star chef, babe. I think I messed it up. Yeah, a little bit. He's fixing it. Làm được là hư bánh. Ăn rau được. Cái đó là sữa. Cắt ra làm sợi, không phải cắt ra làm sợi nha. Đúng rồi, mình đem xong cái đó mình đem vô mình ăn, mình phơi đâu cái tí cho nó cứng cái bánh lại á, xong rồi cắt là ra sợi hủ tiếu. Nhưng mà cái đó là sữa. Không phải, hủ tiếu mình ăn á. Làm bánh hủ tiếu. Này. Một người làm, một người phụ làm. Làm hay. Tried it? Oh. Hỏi một hai thằng sỏi đâu có chín rồi. Đi chụp cái tờ khá đã. Lấy cái tay giữ cái bánh lại. Đi ra ngoài xa chụp cho Thanh đây. Đi rồi đó.
Con đang đi ở chợ nổi Cái Răng các bạn. Cái này vô con gái, cái này vô. Được chưa nhá? Dạ, chứ rồi chiều mai con về lại. Dạ. Thì theo như mình thấy là ở đây thì ghe thì đó có mua bán thì cứ móc ghe rồi chạy cầm với nhau. Rồi bây giờ mọi người có thấy cái cây cao cao mà treo đồ mình không không? Cái đó gọi là cây bẹo. What's up? I'm over here with my cousin, you know what I'm saying? We're over in Nha Trang. Đủ má mày. Say something, baby. Yeah, we're enjoying this beautiful water on the wave. I lost that damn phone. Hey guys. Hey guys, it's Sugar B. Back at it again. We are at Nha Trang. Here we have all the resorts. Our stay is currently $20 a night. And here is the mountain. Beautiful. And you got the floats right here for the kids to play with. It's just a beautiful day, guys.